workshop is being held under the theme Strategies for Improving Sustainability and Livability of World Heritage Cities. This workshop provides a meaningful platform where experts from across Asia-Pacific regions come together to share diverse perspectives and experience through presentation and discussions. Through this, the mayors of member cities can deepen their understanding of World Heritage, reservations, and utilizations, and gain practical insights that can be applied to their own city development strategy. Furthermore, we hope that this event will serve as a meaningful opportunities for World Heritage City in the Asia-Pacific regions to work together in building a sustainable future. So this afternoon we'll have 6 presentations from experts come from Korea, Vietnam, and Malaysia. Professor Jo Jae Mo from Yong Pok National University, Dr. Lê Thị Minh Lý from Vietnam Cultural Heritage Associations, Professor Kim Chi Hong, Hanyang University, Dr. Phan Thanh Hải, Director, Department of Culture and Sport, Huế City, Dr. An Minh Chi, General Manager, Georgetown World Heritage Incorporated, Mr. Hong Seung Mo, CEO, Post Media. And the first presentation will be delivered by Professor Jo Jae Mo from the Department of Architecture at Yong Pok National University on the topic World Heritage and Evolving City, Layers of Time. In this presentation, Professor Cho will highlight the importance of sustainable urban heritage preservation through example of World Heritage cities. He has personal study and experience. Hi, nice to meet you everyone. My name is Jo Jae Mo from Gyeongbuk National University. I'm the architectural historian. The topic of this speech is World Heritage and the Evolving City, the layers of time. I made my presentation quite in English, but in this room, half of you are from Korea, and so we have the interpreter. I will start in my mother tongue. 오케이, 자 그럼 한국어로 발표를 시작하도록 하겠습니다. 제가 오늘 준비한 내용은 세계유산과 진화하는 도시, 시간의 층위라고 하는 제목으로 준비를 하였습니다. 말씀드린 대로 저는 경북대학교 건축학부에서 일하고 있는 조재무라고 합니다. 발표 순서는 다음과 같습니다. 첫 번째는 관점과 키워드에 대해서 간단하게 말씀을 드리려고 하고요. 그리고 경주에서 이 행사를 전체적으로 주관하고 계셔서 경주에 대해서 제가 생각하고 있는 바를 조금 말씀을 드리고, 그리고 이곳 베트남의 여러 세계유산 도시를 제가 그동안 돌아보면서 가졌던 생각들, 경험들을 공유하고자 합니다. 그리고 이런 것들을 바탕으로 해서 지금의 도시가 가지고 있는 여러 가지 스트러글에 관계돼서 이야기를 드리는데, 특히 이제 제가 살고 있는 대구라는 도시를 예를 들어서 좀 살펴보려고 하고 있습니다. 마지막으로 이야기를 정리하는 것으로 발표를 구성하였습니다. 관점에 관계되는 부분입니다. 우리들은 특정한 도시를 어떻게 인식하고 기억하는 것일까요? 아마도 도시의 공간을 구조적으로 이해하고 전체 역사를 공부해서 하나의 시스템으로 그 도시를 인식할 수도 있을 것입니다. 아마도 이건 전문가의 영역이라고 생각이 되고요. 혹은 몇몇의 장소, 특정한 자기가 경험했던 장소들에 대한 개인적인 경험으로 기억할 수도 있을 것입니다. 앞선 방법은 학습을 필요로 한다는 점에서 아마도 높은 비율로 후자의 경우가 많을 것이라고 생각이 됩니다. 도시를 상징하는 단어와 장소들, 인스타그램 같은 SNS에 등장하는 멋진 장면들은 도시를 경험하는 이 범위를 선택과 집중으로 유도하는 경향이 있습니다. 하지만 이런 단편적인 경험이 누적되고 조직되면서 개인의 머릿속에서도 도시의 이미지는 더욱더 구체적이고 포괄적인 방향으로 전개되고,
학습을 통해서 조금 더 뚜렷해지는 과정을 거치게 됩니다. 이것이 아마도 타인의 도시에서 나의 도시로 진화하는 과정이라고 생각이 됩니다. 충분히 경험된 도시는 타인의 것이 아니라 나의 것으로 발전하게 된다고 생각이 됩니다. 지금 보고 계시는 사진은 경주의 그 관광 지도를 제일 먼저 보여드렸는데 여기에 여러 건물들과 유적지들이 표시가 되어 있습니다. 다만 도시는 이것들만으로 구성되지 않는다는 점을 이야기하고 싶었습니다. 세계유산을 보유하고 있는 도시 혹은 도시 자체가 세계유산인 곳은 그 유산으로부터 많은 혜택을 받고 있는 것이 사실입니다. 시민의 자부심과 유대감, 관광으로 발생하는 경제적인 효과는 보편적으로 언급되는 유산의 혜택이라고 볼 수 있겠습니다. 그렇지만 한편 일각에서는 그 유산 자체를 도시개발에 방해되는 요소로 생각하는 등 부정적인 시선이 있는 것도 사실입니다. 뿐만 아니라 기후변화나 경제위기 등 인간의 의지를 벗어나는 위협과 그로부터 야기되는 사회적인 갈등은 유산가치의 보호 체계가 반드시 고정적인 것으로만 이루어질 수 없다는 점을 상기시키는 점이 있습니다. 세계유산을 등재할 때와 등재한 이후의 상황들은 꽤 달라진다라고 경험하고 있는데요. 세계유산의 등재는 지방정부와 시민들의 공감을 기반으로 추진되는 것이 원칙이므로 스스로 유산의 보호에 대해서 의지와 책임을 유네스코를 경유해서 세계 인류와 약속한 것이나 다름없습니다. 그럼에도 세계유산 목록에서 삭제된 리버풀과 같은 사례가 등장하는 것은 현대 도시에서 유산을 둘러싼 입장의 차이가 세계유산이라는 시스템의 이상과 철학만으로는 안정화될 수 없다는 점을 잘 보여주고 있습니다. 이는 우리 모두가 그 점에 대해서 이미 잘 알고 있습니다. 그래서 거주환경의 재정비, 도시 재활성화, 이동성의 전환, 도시환경 재생 등 4가지 핵심 전략축과 새로운 도시 프로젝트라고 하는 이 개념은 중요성을 갖는다라고 생각이 됩니다. 오늘의 발표는 제가 경험해 왔었던 세계유산 도시의 사례를 통해서 지속가능한 도시유산의 보호에 대한 주의를 환기하고 이를 시간의 층위라고 하는 개념으로 접근해 보고자 합니다. 특히 경주에 대한 생각과 더불어서 베트남의 세계유산 도시인 하노이, 호이안, 후에에서의 개인적인 경험을 말씀드리고자 합니다. 먼저 경주입니다. 경주는 잘 알고 계시다시피 굉장히 오랫동안 신라의 수도로서 기능했습니다. 약 1000년 가까운 시간 동안 신라의 수도였었고 흔히 우리는 이것을 왕경이라고 부르고 있습니다. 56대 임금이 제비하였었고요. 격자형의 가로체계, 박리제라고 일컬어지는 가로체계를 형성하였었던 어떤 그 고대 도시의 전형적인 모습을 가지고 있기도 합니다. 궁궐과 정부 시설들, 귀족의 주택들이 질비하게 있었던 것으로 기록에 등장하고 있습니다. 문헌기록상에는 신라 전성시, 신라가 가장 크게 확장되었던 때에 왕경대에는 약 18만 호의 인구가 있었다라는 표현을 하고 있습니다. 이 18만 호라고 하는 것은 사람일 수도 있고 집일 수도 있습니다. 그러니까 가족일 수도 있는데 현재 경주시 인구가 25만이 조금 안 되는 정도입니다. 그것과 비교를 해보면 면적은 지금 훨씬 더 큰데요. 그것과 비교를 해보면 당시의 경주가 어느 정도의 규모를 가지고 있는 발전된 도시였는지를 충분히 상상하실 수가 있을 것입니다. 경주는 아시다시피 크게 석굴암과 불국사라고 하는 세계유산으로서 1995년에 등재된 바 있었고요. 이때 등재 기준 1번과 4번을 인정받았습니다. 주로 8세기의 건축예술에 대해서 이야기하고 있습니다. 또한 경주 역사지구라고 하는 이름을 통해서 2000년도에 또다시 등재가 되는데 경주의 전반적인 여러 도시의 이적들을 다루고 있습니다. 7세기부터 10세기 사이의 신라 문명을 주로 이야기했습니다. 이 이외에도 한국의 전통마을 하회와 양동에도 양동마을이 경주시에 포함되어 있고요. 한국의 서원에서도 옥산서원이라고 하는 서원이 경주시에 포함되어 있습니다. 그야말로 경주시는 굉장히 많은 세계유산을 보유하고 있는 한국을 대표하는 세계유산 도시라고 부를만 합니다.
이런 현재 경주의 모습의 바탕에는 박정희 대통령 시대의 여러 액션들이 관계가 되어 있기도 합니다. 박정희 대통령은 1963년부터 79년 사이에 대통령으로 재임하고 있었습니다. 이때 고도 경주의 이미지를 뚜렷하게 각인시키게 됩니다. 화면에 표에 등장하고 있는 것처럼 불국사를 복원한다거나 그리고 경부고속도로를 개통할 때 굳이 경주 쪽으로 우회해서 돌아가도록 해서 서울에서 부산까지의 거리가 조금 더 시간 거리가 멀어지더라도 굳이 경주를 경유하도록 하였었고요. 경주 종합개발계획이라든가 등등 이런 많은 작업들을 진행을 했습니다. 황남동 고궁에 대한 발굴이 시작이 되었었고요. 보문단지라고 하는 그 관광단지를 79년도에 완공을 하게 되었습니다. 그 밖에도 화랑교육원이나 통일전 같은 굉장히 많은 작업들이 진행이 된 바 있습니다. 아마도 이제 잘 아시겠지만 그 이성시 교수가 쓰신 만들어진 고대라고 하는 책이 있는데 이것은 현대 사회, 현대 사람들이 가지고 있는 관점을 통해서 고대, 앞선 시대의 역사를 재정의하는 경향에 대해서 논하고 있습니다. 아마도 박정희 시대의 경주라고 하는 도시는 이 관광의 전략 그리고 호국 보훈이라고 하는 충성과 이런 것들에 관계되는 전략을 통해서 경주라고 하는 도시를 하나의 뚜렷한 이미지로 만들어내는데 성공하였던 것으로 생각이 됩니다. 한편으로는 이때의 과정을 통해서 경주라는 도시는 신라의 경주라는 이미지를 고착화하게 된 측면이 있다고 하겠습니다. 그것이 앞서 보셨던 세계유산의 등재와도 관련이 되어 있는 대목일 것입니다. 하지만 이 도시는 신라 때의 시간만 존재하고 있는 것은 물론 아닙니다. 그리고 오른쪽에 보시는 지도에서 초록색으로 테두리 지어져 있는 부분은 신라 때 시가지가 형성되어져 있었던 영역이고요. 붉은색 테두리는 고려 시대의 경주의 시가지 면적을 표현하고 있고 가장 안쪽에 있는 작은 파란색의 사각형은 조선시대의 경주 읍성의 면적을 표시하고 있습니다. 전체적으로 보면 신라시대의 경주에 비해서 고려시대, 조선시대를 거쳐가면서 그 면적은 줄어들었다라고 볼 수가 있겠습니다. 또한 신라시대의 경주라고 하더라도 우리가 아래 석굴암의 경우나 혹은 월성이라고 하는 곳의 성격 그리고 첨성대를 어떤 과학적인 논리를 통해서 실제로 별을 관찰했었을까라고 하는 여러 가지 측면에서 불명확한 부분이 여전히 남아있는 것도 사실입니다. 여러 이 과정을 거쳐서 신라의 경주, 신라시대의 경주로만 각인된 도시 그리고 그러한 유적 경관의 이미지들 속에서 신라 이후의 경주는 어떻게 존재할 수 있을까요? 또한 현재의 경주는 어떠한 삶의 공간일까요? 라고 하는 점이 경주의 경험을 통해서 던질 수 있는 질문입니다. 베트남 세계유산 도시를 운 좋게 여러 번 경험한 바 있었습니다. 2004년부터 몇 년 동안 하노이 도시 건축에 대한 연구에 참여하였던 바 있습니다. 에인션 쿼터라고 부르는 이 지역의 산지에 있는 딩, 쭈어, 댄, мя오 같은 여러 종교 시설들 그리고 좁고 긴 형태의 오래된 야옹이라고 하는 주택들 사이로 아르노거나 아르데코 혹은 국제주의 양식의 건물들이 굉장히 복잡하게 얽혀 있는 것이 이 지역이 가지고 있는 당시의 모습이었습니다. 20년 전의 상황입니다. 가장 오른쪽에 있는 사진은 훨씬 더 이전에 찍힌 항공 사진인데요. 아마 베트남 전쟁 때 찍힌 것으로 생각이 되는데 이때의 그 하노이의 모습을 보면 지금 하노이 곳곳에 남아있는 일부 오래된 건물들과 같은 주택들이 거의 빼곡하게 하노이 전역을 채우고 있었던 것을 확인할 수 있습니다. 지금 보시는 그 화면에서 아래쪽에 보여지는 인면은 그 에인션 쿼터 지역에서 중심가로에 해당하는 일부분을 가로 인면을 쭉 연속해서 붙여본 것입니다. 굉장히 다양한 건물의 형태들이 존재하고 있는데 이 건물들은 모두 굉장히 좁은 폭의 필지에 놓여져 있는 공통점을 가지고 있습니다. 즉 여러 건물의 형태들이 공존하고 있으나 이 지역에 존재하고 있었던 땅을 다루고 있는 기본적인 개념, 토지에 대한 생각은 여전히 작동하고 있다고 생각이 됩니다.
비교적 최근에 만들어진 한방 51번지의 이 주택의 평면을 보시면 새로 만든 건물임에도 불구하고 이전 이 야옹이라고 하는 도시주택이 가지고 있었던 이 모습들을 거의 그대로 재해석해서 지금의 도시주택을 만들고 있는 모습도 확인해 보실 수가 있겠습니다. 그러면서 앞서 보셨던 그 항공사진에서 보셨던 하노이의 오래된 옛 모습이 매우 궁금했습니다. 그래서 찾아간 도시가 호이안이라고 하는 도시였습니다. 당시 한국인들에게는 잘 알려져 있지 않은 도시였었는데 아마도 2005년경이었던 것으로 생각이 됩니다. 그때 이제 처음으로 방문을 하게 되었습니다. 호이안은 기대했던 것처럼 비교적 단일한 유형의 건물들이 서로 벽을 맞대고 빼곡하게 이 지역을 채우고 있었습니다. 전성시대의 풍부한 이야기를 담고 있는 이런 건물들이 만들어내는 경관은 우리가 가지고 있었던 오래된 이 베트남의 도시의 경관이 어떠했는가라는 이 의문을 상당 부분 충족해 주었습니다. 그런데 그 하노이는 저희가 3년, 4년 정도를 계속 지속적으로 방문하면서 연구를 진행하면서도 매번 이렇게 계속 새로운 어떤 환경들에 직면하고 새로운 도전들을 가지고 있었던 거에 비해서 호이안은 뭐라 그럴까요? 조금 빠르게 이해되는 장면, 조금 더 심플하게 이해된 도시라고 하는 측면이 있었던 것 같습니다. 그러니까 두 가지, 만약에 하노이라는 도시와 호이안이라고 하는 도시를 영화라고 생각을 한다면 호이안은 분명히 해피엔딩인 것을 알고 있는 영화라는 생각이 들고요. 하노이는 결말을 잘 모르겠는데 약간 해피엔딩일 수도 있고 아닐 수도 있는 이런 과정 속에 있는 도시가 아닐까? 이런 생각이 들어서 꽤 흥미롭게 두 도시를 비교했었던 경험이 있습니다. 제가 알기로 그 호이안이 매우 오버투리즘에 의해서 여러 가지 어려움을 겪고 있는 것으로 알고 있는데 그런 점들이 아마 호이안이 가지고 있는 매력이자 어떻게 보면 약점일 수도 있지 않을까라는 생각을 하게 되었습니다. 후에라고 하는 도시는 여러 시간의 층위가 되게 절제된 감각으로 병존하고 있다는 생각이 들었습니다. 서로 다른 스타일로 조성된 왕릉들이 굉장히 흥미로웠었습니다. 유럽과 아시아의 기술이 혼성적으로 결합한 도성과 궁궐, 베트남의 북부와 남부의 문화의 접점이라고 하는 이 도시의 성격 같은 것들을 저는 링크시티, 경계의 도시라고 지칭한 바 있었습니다. 최근 들어서 후에를 여러 번 방문하면서 구도심 구석구석에서 발견되는 레트로풍의 카페와 식당들이 또 다른 새로운 흥미를 저한테 보여주기도 하였었습니다. 지금 보시는 장면은 저희가 후에를 연구할 때 살펴보았었던 여러 장면들입니다. 이 화면은 왼쪽에 있는 이 모형 사진은 민망릉의 랑망의 전체적인 배치를 보여주는 것인데 상당히 중국적인 성격을 꽤 가지고 있다고 생각이 되고 오른쪽에 있는 뜨득황릉이라든가 혹은 카이린 황릉 같은 경우에는 또 서로 다른 베트남 전통식이거나 혹은 서양의 네오클래시시즘 같은 스타일로 만들어져 있는 부분이 매우 흥미로웠었고 후에라고 하는 도시의 여러 유적들이 비교적 짧은 시간대에 만들어졌지만 여러 문화들의 성격을 단편적으로 잘 보여주고 있다는 점에서 상당히 저에게는 흥미로운 대목이기도 하였었습니다. 다음으로 대구, 제가 지금 살고 있는 대구라는 도시가 가지고 있는 스트러글에 대해서 이야기해 보도록 하겠습니다. 한국의 대구 또한 굉장히 오래된 역사를 가지고 있는 도시입니다. 선사시대의 이적부터 층층이 쌓인 시간의 층위가 존재하고 있습니다. 다만 지금 250만 명 정도가 살고 있는 한국에서 네 번째로 인구가 많은 도시인 만큼 오래된 유산들의 밀도는 이렇게 균등하지는 않습니다. 대표적으로 대구의 구도심부에 조선시대의 경상가명이라고 하는 행정기관이 남아있고요. 그 주변으로 20세기 초반에 근대기에 만들어진 여러 건축물들, 도시 가로들 이런 것들이 지금의 경관을 만들어내고 있습니다. 그 오른쪽에 보시는 사진들을 보시면
20세기 초반에 이 지역이 상업거리로 굉장히 번창하였을 때의 모습도 있고요. 중간에 있는 경상가명이라고 하는 나무가 풍부한 공원의 모습도 보여지고요. 계산성당이라고 하는 서양식의 성당 건축도 있고, 그 아래쪽에 화교협회라고 해서 중국인들의 그 회관 건물도 공존하고 있어서 굉장히 다채로운 모습을 가지고 있는 것이 사실입니다. 매우 매력적인 도시입니다. 아마도 그 예전의 중심지였던 곳이, 예전 사람들에게도 중요한 땅이었던 곳이 그 다음 시대의 중심지가 되는 것은 굉장히 일반적인 현상이라고 생각이 됩니다. 그러한 이 적층의 과정에서, 적층의 상황에서 과거의 시간과 현재의 필요는 충돌하는 경향이 있는 것이고, 그것을 어떻게 우리가 조율하느냐라고 하는 것이 중요한 문제라고 생각이 됩니다. 불과 10년 전 대구의 구도심은 시 정부의 예산과 전문가들의 노력을 통해서 근대기 20세기 초반의 골목 풍경이라고 하는 테마로 많이 잘 정돈되었었습니다. 굉장히 많은 사람들이 방문하였고, 이 도시 공간의 애착을 가지고 기꺼이 이곳의 주민이 되기로 사람들이 마음을 먹었습니다. 저도 이 과정을 거치면서 이 지역에 주택을 준비를 해서 이 지역의 시민이 되었습니다. 지금은 그렇지 못합니다. 그런 이유는 이런 지금 사진에서 보시는 것처럼 전문가들이 개입해서 20세기 초반에 경관의 모습들을 많이 회복하였음에도 불구하고 불과 얼마 지나지 않아 부동산 경기가 크게 요동치게 되면서 이 도시 공간이 위기를 맞게 되었기 때문입니다. 지금 왼쪽 사진에 굉장히 큰 공터가 보여지는데요. 여기에 수많은 근대기 유산들이 남아있던 자리입니다. 저것이 한 건설회사가 초고층 아파트 단지로 재조성하게 되었습니다. 이 지역에서 삶을 영위하고 있던 상인들, 주민들, 그리고 이 도시의 어떤 그 문화를 만들어가기 위해서 노력하였던 주민협의체의 많은 사람들이 이 지역을 강제로 떠날 수밖에 없는 상황이 되었고, 여러 사람들이 고통스러워하였던 바 있습니다. 아마 이런 행위를 통해서 만들어내고 싶은 도시는 오른쪽의 사진처럼 즐비하게 마치 뉴욕의 맨하탄을 연상시키게 하는 이런 도시의 경관을 만들어내고 싶은 것이 아닐까라는 의심이 들기도 했었습니다. 그 아래쪽에 삐죽삐죽하게 표시해 놓은 그림은 제가 살고 있었던 집 담벼락에 쓰여진 철거라고 하는 마크입니다. 이 마크가 개발업자들에 의해서 쓰여지면서 저는 이 지역의 시민권을 포기하고 다른 지역으로 이사갈 수밖에 없었습니다. 문제는 이런 과정을 거치면서 제도적으로 보호받을 수 있는 땅과 그렇지 않은 땅 사이에는 굉장히 큰 차이가 있었다는 사실입니다. 앞서 보여드렸던 경상가명이라고 하는 국가사적으로 지정되어 있는 곳 주변은 그나마 조금이라도 보호를 받을 수 있었지만, 제도적으로 보호받지 못하는, 문화재로 지정되어 있지 않은 수많은 100년 전의 흔적들, 200년 전의 흔적들은 모조리 그 골목조차 남기지 못하고 사라지게 되었습니다. 제도적으로 보호받지 못하는 도시유산의 생명력은 그리 안정적이지 않다는 점을 깨달았습니다. 그 과정에서 우리가 할 수 있었던 일은 이런 책자를 통해서 책을 만들어냄으로써 도시가 가지고 있었던 여러 흔적들, 기억들을 충실하게 기록하는 것일 수밖에 없었습니다. 이 책은 2024년도 초에 만들었던 지상대구라는 책입니다. 지상대구는 종이 위에 기록된 대구라는 도시라는 의미였습니다. 기록은 사라져가는 도시의 시간 층위에 대한 최소한의 예의일 것으로 생각하고 있습니다. 도시의 진화와 시간의 층위라는 마지막 챕터입니다. 케빈 린치는 랜드마크, 패스와 같은 물리적인 요소들로 도시의 이미지가 구성된다라는 말을 1960년에 책에서 하였습니다. 출출한 학자는 장수의 혼, 지니어스 로사이라는 것을 언급하였던 바 있고요. 알도로시는 집단의 기억, 컬렉티브 메모리라고 하는 개념에 주목하였던 바 있습니다. 아마도 타인의 도시에서 나의 도시가 되어가는 과정은 케빈 린치의 해석으로부터 알도로시의 해석으로 바뀌어가는 것이 아닐까라고 생각이 되었습니다. 기억을 돌이켜보면 제가 어떤 도시에 애착을 가지고 있고 그 도시를
어떻게 머릿속에 기억하고 있는가는 아마도 알도르시의 방법과 유사한 면이 있을 것으로 생각을 하고 있습니다. 도시는 낯선 장소와 사건들이 마침 내가 그 시간에 그곳에 있음으로 해서 하나의 새로운 의미의 망으로 구축되는 경험을 하게 만드는 성격이 있습니다. 특히 그것은 밀도 있는 도시가 가지고 있는 힘이라고 생각이 됩니다. 호이안을 처음 방문했을 때 주었던 호기심이 비교적 짧은 유통기한만 가지고 있었던 것, 그리고 그러니까 굉장히 심플하게 이해될 수 있었던 것은 균질성을 가지고 있기 때문이라고 생각이 됩니다. 아마도 지금으로부터 멀리 떨어진 시간의 층을 뚜렷하게 가지고 있는 것은 매우 매력적인 요소이고 그것이 그 도시의 탁월한 보편적 가치, OUV를 형성한다라고 생각합니다. 한편 도시는 새로운 시간의 층위가 덧붙여지지 않으면 살아있는 도시로 생존하기가 어려울 것입니다. 호이안을 다시 새롭게 보게 된 것은 그 수년 후에 다시 방문했을 때 15세기부터 19세기에 만들어진 문화의 풍경을 굉장히 다른 방식으로 풍부하게 즐기고 있는 지금 사람들의 삶이 또 다른 새로운 층위를 만들어가고 있다는 점을 확인하였기 때문입니다. 경주도 새로운 시간 층위를 만들어가고 있습니다. 황리단길이라는 별칭으로 불리는 식당가에 젊은 세대가 가득합니다. 많은 사람들이 오히려 대릉원보다도 이 황리단길을 방문하고 있습니다. 높은 건물이 시야를 피곤하게 만들지 않는 도시라는 것이 저한테는 경주를 가장 좋아하는 이유인데요. 그래서 그 대구라는 도시에서 어떤 피로감을 느낄 때는 항상 차를 몰고 꽤 가까운 도시이다 경주에 방문해서 제 정신적인 안식도 취하고 유적도 방문하는 경험을 늘 하고 있습니다. 경주는 그래서 굉장히 특별하고 독자적인 어떤 성격을 가지고 있습니다. 그럼에도 불구하고 가장 오른쪽의 장면에서 보이는 것처럼 경주에도 수많은 사람들이 살아가고 있는 도시입니다. 이런 그 양면적인 모습들을 어떻게 컨트롤할 것인가가 지금 우리 세계적 도시들이 가지고 있는 공통의 질문일 것이라고 생각하는 바입니다. 요컨대 도시의 근간을 만들어내는 가장 중요한 층위, 그것이 고대일 수도 있고 중세일 수도 있고 비교적 가까운 시기일 수도 있습니다만 그 층위를 존중하는 것은 반드시 필요할 것이고요. 그 위에 복합적인 시간의 층위를 차근차근 합리적으로 덧붙여가는 것은 세계유산 도시의 지속가능한 진화에 필요한 관점이 아닐까라고 생각을 합니다. 억지로 과거의 도시를 복원할 일도 아닌 것처럼 전면적으로 번듯한 신도시로 개조할 일도 아닐 것입니다. 어떠한 시간도 의미 없는 순간이 없다라는 말로 제 오늘의 발표를 마치도록 하겠습니다. 들어주셔서 감사합니다. Thank you very much. And next, we would like to invite Dr. Lê Thị Minh Lý, Vice President of Vietnam Cultural Heritage Associations, for your speech. The topic will be New Opportunities for World Heritage City under the revised Cultural Heritage Law in 2024. Xin kính chào tất cả các quý vị đại biểu. Trước hết là tôi xin gửi lời cảm ơn ban tổ chức đã cho tôi cơ hội để được trình bày các cái quan điểm và ý kiến khoa học của mình tại hội thảo này. Tôi đến từ Hội Di sản Văn hóa Việt Nam. Tôi rất là vinh dự được tham gia cái hội nghị này bởi vì cái chủ đề của nó đối với chúng tôi rất là thú vị. Đây là một hội thảo khoa học thực tiễn ở tầm quốc tế rất quan trọng và rất ý nghĩa đối với Việt Nam nói chung
và đối với thành phố Huế nói riêng, thành phố di sản thế giới đầu tiên của Việt Nam. Trước hết thì tôi xin được phép giới thiệu một chút về tổ chức phi chính phủ nghề nghiệp là Hội Di sản Văn hóa Việt Nam mà tôi đang làm việc ở đây. Tổ chức này thì đã hoạt động được trên 20 năm, bắt đầu từ năm 2004. Hội Di sản Văn hóa Việt Nam là cánh tay nối dài của các cơ quan quản lý nhà nước về di sản văn hóa ở các cấp trung ương và địa phương, là mạng lưới gắn kết cộng đồng di sản, cả chủ thể, cả người thực hành bảo vệ di sản, lẫn những nhà nghiên cứu khoa học và những người quản lý di sản. Hội Di sản Văn hóa Việt Nam hiện nay có khoảng hơn 15.000 thành viên và có tới hơn 100 đơn vị trực thuộc hội. Thành viên của hội là các nhà quản lý văn hóa. Một đặc điểm rất là quan trọng đó là có rất nhiều nhà quản lý văn hóa tham gia cái hội này, và họ là những người mà có rất nhiều kinh nghiệm, đã từng làm việc lâu năm trong lĩnh vực xây dựng chính sách, tổ chức hoạt động và đào tạo nguồn nhân lực cho ngành di sản văn hóa. Họ còn là các cộng đồng, là các nhóm người hoặc là cá nhân đang nắm giữ thực hành di sản văn hóa phi vật thể, sở hữu hoặc được trao quyền quản lý, bảo tồn và phát huy các giá trị, các di tích lịch sử văn hóa và danh lam thắng cảnh trên địa bàn cả nước. Chưa đầy đủ, song mạng lưới các tổ chức của hội ngày càng phát triển trên khắp cả nước. Ngày di sản văn hóa hàng năm là ngày 23 tháng 11 cũng chính là sáng kiến của Hội Di sản Văn hóa Việt Nam. Sáng kiến này đã được đưa ra từ năm 2005 và đến nay thì đã được thực hiện 20 năm. Và vừa rồi thì sáng kiến này cũng đã được luật hóa và đưa vào Luật Di sản Văn hóa sửa đổi năm 2024 ở điều số 8. Có thể nói rằng đây là cái cơ hội để toàn xã hội truyền thông nâng cao nhận thức và trách nhiệm bảo vệ di sản văn hóa với một cái sự tự hào lớn lao về nguồn tài nguyên vô tận và về nguồn lực bảo vệ di sản. Cái điều mà tôi rất muốn chia sẻ với các quý vị đó là sự ra đời của Luật Di sản Văn hóa năm ngoái. Luật Di sản Văn hóa của chúng tôi ra đời năm 2001. Đây là bộ luật đầu tiên có nội dung về di sản văn hóa phi vật thể mà các văn bản pháp lý trước đó không có. Trước đó thì từ năm 1945 thì đã có những cái văn bản pháp lý đầu tiên của nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa về di sản văn hóa, nhưng mà không hề có nội dung về di sản văn hóa phi vật thể. Mãi đến tận năm 2001 khi Luật Di sản Văn hóa ra đời thì bắt đầu có nội dung về di sản văn hóa phi vật thể, nhưng mà là rất ít, chỉ là một số rất ít. Và khi làm Luật Di sản Văn hóa thì lúc ấy chúng tôi cũng đã có tham khảo các bộ luật của Nhật Bản, của Trung Quốc và của Hàn Quốc. Tuy nhiên là sau 7 năm thực hiện Luật Di sản Văn hóa thì từ năm 2002 đến năm 2009 thì chúng tôi cũng nhận thấy có rất nhiều điều bất cập, trong đó có những cái điều khoản về di sản văn hóa phi vật thể. Bộ luật này đến năm 2009 thì đã được sửa đổi và được gọi là Luật sửa đổi một số điều của Luật Di sản Văn hóa. Trong đó thì có nhiều điều về di sản văn hóa phi vật thể đã được sửa đổi để cập nhật với cái tình hình nghiên cứu di sản văn hóa phi vật thể của quốc tế, đặc biệt là sự ra đời của Công ước UNESCO 2003 mà Việt Nam thì đã phê chuẩn công ước này vào năm 2005. Bộ luật này được gọi là Luật sửa đổi một số điều của Luật Di sản Văn hóa năm 2009. Sau năm 2009 thì chúng tôi đã tiếp tục thực hiện và lại thấy vẫn có nhiều điều cần phải thay đổi. Và sau một thời gian nghiên cứu thì năm 2024 thì chúng tôi đã tiến hành sửa đổi toàn bộ cái bộ luật này, và bộ luật này ra đời gọi là Luật sửa đổi Luật Di sản Văn hóa sửa đổi năm 2024. Và bộ luật này được sửa đổi toàn diện dựa trên kết quả thực hiện 20 năm và tinh thần của các công ước UNESCO mà về di sản văn hóa mà Việt Nam đã phê chuẩn.
Hiện nay thì Việt Nam tham gia 4 công ước của UNESCO về di sản văn hóa và hiện nay đang là đương nhiệm thành viên của Ủy ban Liên Chính phủ thuộc 3 công ước. Công ước 1972 về bảo vệ di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới, Công ước 2003 về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể và Công ước 2005 về bảo vệ sự đa dạng của các biểu đạt văn hóa. Và cá nhân tôi thì tôi là đại diện của Việt Nam trong nhiệm kỳ đầu tiên của Ủy ban Liên Chính phủ thực hiện Công ước 2003 từ năm 2006 đến năm 2010. Bộ luật năm 2024 thì có rất nhiều điều mới. Nó đem lại các cái điều kiện, những cái cơ hội tốt hơn đối với di sản văn hóa, đặc biệt là những di sản văn hóa đang được ưu tiên. Có cả một chương mới có tên là điều kiện để đảm bảo hoạt động bảo vệ di sản văn hóa. Ok. Ở đây chúng ta thấy đây là cái sự phát triển của luật di sản văn hóa. Trong tham luận của mình thì tôi sẽ bàn chủ yếu về di sản văn hóa phi vật thể. Có thể bởi vì là di sản văn hóa phi vật thể rất là quan trọng. Và như chúng ta đã thấy đấy, di sản văn hóa phi vật thể nó là sự sống của các đô thị di sản và cái cách vận dụng vào các cái điều, và tôi sẽ trình bày về các cách vận dụng các cái điều khoản từ luật di sản văn hóa vào cái đời sống như thế nào. Luật di sản văn hóa hiện nay thì có 9 chương và có 27 cái thuật ngữ, 27 cái thuật ngữ, các cái khái niệm về di sản văn hóa, và đây nó là những cái từ khóa quan trọng trong các cái điều khoản. Trong đó có nhiều điều khoản được cập nhật nội dung, chỉnh sửa và bổ sung mới. Trước hết là bàn về cái khái niệm. Đây là những cái khái niệm mà mới mà tôi sẽ bàn ở trong phần tới trong tham luận của mình. Trước hết là cái khái niệm về di sản văn hóa phi vật thể. Tôi xin lỗi là trong cái bài này thì tôi không nói quá sâu về các cái trên slide những cái khái niệm, mà tôi sẽ trình bày những khái niệm này. Trước hết là khái niệm về di sản văn hóa phi vật thể. Thì ở điều 3 khoản 1 trong luật mới được sửa đổi hiện nay gần như là tương thích hoàn toàn với cái khái niệm của UNESCO. Đây là một cái khái niệm công cụ cho phép nhận diện di sản sống trong đời sống đương đại. Với cách tiếp cận phát triển thì di sản văn hóa phi vật thể là con người, là sự sống, là việc kế thừa, là truyền dạy và là tiếp tục tái sáng tạo ra những cái giá trị mới. Điều này đã tạo ra cái điều kiện để di sản đô thị không bị đóng băng mà được duy trì, bảo tồn, phát triển thích ứng với cuộc sống đương đại, nhưng lại không bị xói mòn hoặc làm sai lệch những cái giá trị cốt lõi. Khái niệm thứ hai là khái niệm không gian văn hóa có liên quan. Ở điều 3 khoản 17 cũng là một khái niệm mới. Đó là di sản phi vật thể thì luôn luôn được gắn với di sản vật thể. Bởi vì thực hành di sản không thể không có địa điểm, cảnh quan và môi trường. Di sản phi vật thể là vô hình, người ta chỉ có thể nhìn thấy nó khi nó được thực hành bởi con người. Bằng những đồ tạo tác ở trong một cái không gian văn hóa của nó. Việc nhận diện và bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể ở đô thị nó khó hơn nhiều so với các vùng nông thôn. Các tập quán xã hội, các truyền thống thường bị mai một và biến mất nhanh chóng bởi sự phát triển kinh tế, công nghiệp hóa, thương mại hóa ở các đô thị. Chính vì vậy mà trong luật có thuật ngữ những cái di sản cần bảo vệ khẩn cấp là để các đô thị di sản nhanh chóng kiểm kê, tư liệu hóa để ưu tiên bảo vệ. Các di sản văn hóa phi vật thể sẽ được ưu tiên bảo vệ nếu đã được kiểm kê để đưa vào danh mục của quốc gia và các cái danh mục của UNESCO. Thì cái điều này cũng đã được cụ thể hóa ở trong luật di sản. Một cái khái niệm vô cùng quan trọng mà trong luật này, bộ luật lần này đã làm rõ, đó là khái niệm về chủ thể, văn hóa phi vật thể, người thực hành và cộng đồng là khái niệm quan trọng mà bộ luật này nhấn mạnh.
Các khái niệm đó sẽ được sử dụng xuyên suốt trong tất cả các điều khoản liên quan đến di sản văn hóa phi vật thể có ở trong luật. Các khái niệm này vừa khẳng định vai trò của chủ thể sáng tạo, quyền sở hữu di sản, vừa nhấn mạnh sức sống của di sản, những giá trị cốt lõi tạo thành bản sắc của từng cộng đồng nhỏ và cả cộng đồng lớn là quốc gia dân tộc Việt Nam. Để đảm bảo sức sống của các đô thị, di sản cần nhận diện từng cộng đồng đang nắm giữ và thực hành di sản, bảo vệ di sản này theo các quy định tại chương 2 của luật và các cái điều khoản có liên quan. Một cái khái niệm nữa mới trong luật di sản đó là di sản tư liệu. Đây là một cái khái niệm mà hoàn toàn mới và có một chương hoàn toàn mới về khái niệm này. Đó là chương 4. Và cũng có một cái phần dành riêng cho các biện pháp bảo vệ di sản này. Và chúng tôi đã phải tranh luận rất nhiều về cái khái niệm này. Nhưng cuối cùng thì vẫn kết luận rằng mặc dầu đặt nó thành một chương như thế, nhưng mà di sản tư liệu thì luôn luôn đi cùng với lại di sản vật thể, và các cái di sản vật thể là động sản. Mặc dù vậy, nhưng mà việc nhận diện tư liệu thì luôn luôn phải gắn bó với các di sản vật thể, và trong một số trường hợp là có cả phi vật thể nữa. Việc nhấn mạnh vai trò của di sản tư liệu trong bộ luật này là cần thiết, và việc bảo vệ bền vững các đô thị di sản cũng cần có chiến lược cụ thể. Các di sản tư liệu thường khó tiếp cận hơn di sản vật thể và phi vật thể bởi quyền sở hữu và tính chất đặc thù của cái lĩnh vực này. Bảo tàng là một thiết chế văn hóa phục vụ cộng đồng, là nơi lưu giữ các di sản vật thể, di sản tư liệu và các tư liệu về di sản văn hóa phi vật thể. Với bộ luật này, lần đầu tiên khái niệm bảo tàng cũng được nhấn mạnh hơn, và nội hàm của nó đã được đưa thành một chương riêng, bởi vì rằng người ta thấy cái sự cần thiết, cái sự quan trọng của bảo tàng đối với việc bảo vệ di sản. Bảo tàng sẽ là cơ hội để cho các di sản nói chung và di sản đô thị nói riêng có điều kiện hoạt động chuyên nghiệp hơn, từ những nghiên cứu sưu tầm đến phục vụ công chúng. Ở trong luật có một cái thuật ngữ, trong chương này có một thuật ngữ về tiếp cận và diễn giải, là những thuật ngữ được nhắc nhiều đến. Xét cho cùng, việc đưa di sản đến với công chúng và diễn giải thế nào để hiểu, để trải nghiệm một cách sâu sắc, lý thú nhất là mục tiêu chính của mọi chiến lược và kế hoạch hành động bảo vệ di sản, nhất là ở những khu đô thị nhiều di sản. Điểm mới của khái niệm phát triển bền vững là sự quán triệt xuyên suốt trong toàn bộ luật di sản văn hóa sửa đổi năm 2024, đặc biệt là chương 1, chương 7 và chương 8. Nếu như ở chương 1, các khái niệm có nội dung là tầm nhìn về phát triển bền vững, thì ở các chương tiếp theo cụ thể hóa những biện pháp bảo vệ di sản và các điều kiện để đảm bảo tầm nhìn chiến lược đó sẽ được thực thi như thế nào, và trách nhiệm của nhà nước đối với di sản ra sao. Chương 6 liên quan đến việc khai thác các giá trị di sản thông qua các dịch vụ. Ở chương 6 vừa có các điều khoản để khuyến khích sáng tạo dựa trên di sản, vừa có các điều kiện, các điều khoản quy định đảm bảo sự cân bằng giữa bảo tồn và phát triển, cũng như các vấn đề liên quan đến lợi ích của cộng đồng, của chủ thể di sản. Thì điểm này nó liên quan rất là rõ với 4 chiến lược trụ cột của việc bảo vệ di sản ở các cái đô thị di sản có di sản thế giới mà chúng ta đang bàn trong hội thảo ngày hôm nay. Tôi muốn dành phần tiếp theo này để nói về thành phố Huế. Thành phố Huế xinh đẹp, thành phố Huế thân yêu, thành phố Huế cũng là tình yêu của những người bảo vệ di sản. Huế là một thành phố mà theo tôi nhìn vào đâu cũng thấy di sản. Có lẽ vì sự phong phú đó mà Huế đã trở thành nơi có di sản thế giới đầu tiên, và cũng là nơi có di sản phi vật thể đại diện của nhân loại đầu tiên của Việt Nam. Huế cũng là nơi có nhiều nhất các di sản tư liệu được ghi danh trong chương trình ký ức thế giới của UNESCO. Hơn 30 năm qua, Việt Nam đã làm rất tốt công cuộc bảo tồn, trùng tu, tôn tạo quần thể di tích cố đô Huế. Cũng đã hơn 20 năm, Huế bảo vệ thành công nhã nhạc. Triều Nguyễn từ chỗ đang mai một, hiện nay đang có sức sống rất là tốt và lan tỏa giá trị ở trong nước và quốc tế. Thì hôm qua chúng ta đã chứng kiến cái màn trình diễn nhã nhạc trong cái buổi tối hôm qua. Nhưng tôi muốn nói về một cái vùng di sản khác của Huế, mà ở đây có tiến sĩ Phan Thanh Hải
là một người đã đồng hành với chúng tôi trong cái câu chuyện là kiểm kê di sản văn hóa ở thành phố Huế. Một cái lớp khác, một cái lớp mà có lẽ là chúng ta còn chưa nhìn ra, chưa mấy ai nhìn ra, mà nhưng nó lại có một cái tiềm năng vô cùng to lớn. Bên cạnh những di sản đang được bảo vệ với cái góc nhìn, cái cách tiếp cận của di sản thế giới, thì chúng tôi muốn đề cập đến một dự án mà ở Huế đã được thực hiện từ năm 2022 đến nay. Dự án này là dự án kiểm kê di sản văn hóa ở Huế. Đối tượng kiểm kê bao gồm di sản vật thể, di sản phi vật thể và cả di sản tư liệu nữa. Chúng tôi kiểm kê di sản tư liệu trước khi mà luật hóa cái khái niệm này. Đây là dự án do Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Huế chủ trì. Đây là cuộc tổng kiểm kê di sản rất là lớn. Mục tiêu là nhận diện, thống kê và lập danh mục để bảo vệ. Với phương pháp dựa vào cộng đồng, có sự tham vấn của các chuyên gia di sản văn hóa, đặc biệt là sự chỉ đạo sát sao của cơ quan quản lý nhà nước về văn hóa, đến nay cơ bản dự án đã hoàn thành. Giai đoạn 1 triển khai từ năm 2022 và đã hoàn thành. Giai đoạn chúng tôi kiểm kê được 422 di tích, 170 di sản văn hóa phi vật thể và 63 di sản tư liệu. Giai đoạn thứ 2 là từ năm 2024 đến năm 2025 và hiện nay đang tiếp tục bổ sung. Thì hiện đã kiểm kê được 432 di tích, 420 di sản văn hóa phi vật thể và 40 di sản tư liệu. Các di sản này đã được định danh trên bản đồ để quản lý và khai thác thông tin phục vụ xã hội. Thì tôi cũng là người làm tổng kiểm kê di sản văn hóa phi vật thể Hà Nội, và tôi thấy cái sự phong phú, cái sự đa dạng của di sản phi vật thể ở Huế không kém gì Hà Nội và có một phần nào đó đặc sắc hơn. Chúng ta đang bàn về cái khái niệm về cái câu chuyện tiếp cận giữa di sản với du lịch, thì tôi xin nói một cái quan điểm như thế này. Du lịch càng nhiều, càng mạnh thì di sản càng bị thua hẹp. Điều đó rất đúng đối với di sản phi vật thể. Vì vậy chúng ta phải luôn luôn biết rằng chúng ta có gì và chúng ta cần làm gì đối với các di sản của chúng ta. Chính vì thế tôi khuyến nghị với những cái kết quả đó thì chúng tôi khuyến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Huế phải quan tâm hơn nữa đến cái tầng di sản này, cái lớp di sản này, cái lớp di sản mà đang ngày một ngày bị lãng quên. Các di sản này nếu được bảo vệ sẽ làm tăng hơn nữa giá trị của các di sản thế giới. Bởi vì di sản, tất cả các di sản thế giới đều ra đời dựa trên cái tầng lớp ấy, cái tầng lớp mà rộng nhất, phổ biến nhất ấy. Nếu mà được bảo vệ thì nó sẽ làm sống lại làm sống mạnh mẽ cái sức sống của đô thị di sản. Nó sẽ giúp chúng ta giữ tốt những cái cảnh quan mà bây giờ đang hàng ngày thay đổi. Nó sẽ giúp chúng ta bảo vệ những ngôi nhà, những di tích chứa đựng những giá trị di sản văn hóa phi vật thể đang ngày càng mai một mà mắt thường chúng ta không thể nhìn thấy. Từ kết quả đó nói trên thì chúng ta thấy rằng Huế xứng đáng và mãi mãi là một đô thị di sản. Di sản Huế đa dạng, phong phú, nhiều sắc thái độc đáo, đầy ắp ký ức và câu chuyện. Di sản Huế là tiềm năng to lớn cho sự phát triển của vùng đất này, là niềm tự hào của quốc gia và là thế mạnh để giao lưu hội nhập quốc tế. Huế từng là một trường hợp nghiên cứu đặc biệt trong quá trình mà chúng tôi sửa luật. Luật Di sản Văn hóa sửa đổi năm 2024 là một công cụ pháp lý mạnh mẽ cho việc xây dựng chiến lược bền vững và sức sống của di sản đô thị ở Huế. Tôi không có thời gian để phân tích những cái điều khoản liên quan đến di sản vật thể trong luật, nhưng mà có rất nhiều điều đã được thay đổi để đảm bảo chúng ta có một cách tiếp cận cởi mở hơn, dễ dàng hơn cho Huế trong việc bảo tồn các cái di sản kiến trúc. Từ kinh nghiệm của Hàn Quốc và một số quốc gia trong khu vực, Huế là mô hình phát triển đô thị dựa trên di sản, dựa vào cộng đồng. Thế mạnh của Huế là du lịch di sản, là phát triển các sản phẩm công nghiệp văn hóa dựa trên di sản, điện ảnh, sân khấu, nghệ thuật tạo hình, nghệ thuật ứng dụng, nghệ thuật trình diễn, nghề thủ công truyền thống, tri thức dân gian, về ẩm thực.
Thành phố Huế cần có chiến lược làm sống lại hoặc duy trì sức sống những giá trị di sản văn hóa phi vật thể thông qua thực hành thường xuyên và tái sáng tạo. Huế là thành phố của những ký ức, là nơi bảo tồn và nuôi dưỡng những giá trị lịch sử, văn hóa và nghệ thuật. Một chiến lược liên kết và chia sẻ cùng phát triển với các quốc gia khác là yếu tố quan trọng để thành công. Huế là nơi để gặp gỡ, để chia sẻ và để ước mơ. Các thiết chế văn hóa, bảo tàng, di tích và một chính sách đào tạo nguồn nhân lực một cách chuyên nghiệp, trong đó có cả năng lực cộng đồng, sẽ đảm bảo cho sự phát triển bền vững đô thị di sản Huế. Nhận diện di sản, cập nhật thường xuyên, bảo vệ tổng thể với sự tham gia của cộng đồng, dưới sự chủ trì của các cơ quan quản lý văn hóa của nhà nước và sự hỗ trợ của các bên liên quan sẽ là mô hình, là chìa khóa thành công của các đô thị di sản, trong đó Huế luôn luôn ở vị trí tiên phong. Tôi xin cảm ơn các quý vị đã lắng nghe bài trình bày của tôi và xin dừng ở đây. Xin cảm ơn. Thank you, Dr. Lê Thị Minh Lý, for your informative presentations. And now, ladies and gentlemen, we will take a short break before we move into the next presentation.